Hello tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của Tracy Airlines. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách trang điểm tại nhà chỉ với 3 phút. Không, thật ra là 30 phút nha các bạn. Đầu tiên là lớp nền nha mọi người. Mình dùng nền của Marc Jacobs. Sau đó là kẻ lông mày và bấm mi. Do tóc mình màu sáng cho nên mình dùng kẻ lông mày màu nâu. Tiếp theo là phần đánh khối. Mình cực kỳ thích bảng màu này mini của Huda Beauty. Bảng màu chủ yếu là tông ấm, tông cam và nâu đất. Bước 1 đánh toàn bộ bầu mắt bằng màu cam nhạt. Bước 2 nhấn phần đuôi mắt bằng màu nâu đậm. Nhớ là đuôi mắt trên và dưới luôn nha các bạn. Bộ cọ mình đang dùng là của Zoe và cái cọ mình đang dùng để tán là số 228. Bước 3 là tán phần lông lanh lấp lánh kia xa kim tuyến lên bầu mắt. Và sau đó dùng cây 234 để tán theo phần viền mắt. Và đây là phần hết sức đặc biệt. Đây là eyeliner nam châm. Cái eyeliner này sẽ giúp cho cái mi giả của mình dính vào con mắt của mình mà không cần dùng một chút keo nào luôn các bạn ạ. Chỉ cần kẻ eyeliner xong chờ nó khô một tí, sau đó để cái mi giả lên là tự động nó dính luôn các bạn. Bây giờ là đến phần mình cực kỳ thích luôn nha, là phần má hồng. Nói má hồng vậy thôi chứ thật ra là mình toàn đánh màu cam không à. Để tiết kiệm cho nên là mình dùng phấn mắt để đánh má hồng luôn nha mọi người. Nhớ là một tí xíu vô trong cái mũi để cho nhìn cái mũi giống như bị ai quýnh. Không, phong cách này gọi là cô bé say xỉn. Má hồng thì mình đánh bằng cọ 126. Còn cái highlighter mình đang đánh là 109 nha. Đánh hai bên má, sống mũi, cằm và đường lông mày. Lấy một cây cọ nhuyễn khác chút lại cái đường lông mày nhìn cho nó sắc bén. Bước tiếp theo là dùng chì kẻ môi để kẻ viền môi. Làm như vậy sẽ giúp môi căng mọng nước nha các bạn. Sau khi viền môi xong mình dùng son nước của Marc Jacobs màu số 460 Hot Cocoa. Xong rồi, oh yeah. Và đây là thành quả sau khi make up xong. Bây giờ ta mình nghĩ là mình chỉ cần có 30 phút thôi để mà make up full make up như thế này. Thì nếu như mà bạn nào mà làm chuyên nghiệp và các bạn quen tay rồi đó thì mình nghĩ là chắc là các bạn chỉ cần 15-20 phút là các bạn có thể xong full cái mặt rồi. Thank you for watching.